Trước hết phải nói rằng tại sao xe máy đang là vua của các phương tiện tại Việt Nam. Đầu tiên, xe máy là chân ái cho đường phố Việt Nam. Bạn hãy thử nghĩ mà xem, Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh hay những thành phố lớn giờ cao điểm, xe cộ đông như chảy hội thì đường nhỏ, ngõ hẹp, xe máy sẽ là một ưu tiên hàng đầu. Một chiếc xe máy sẽ giúp dễ dàng lướt qua những dòng người đông đúc. Còn ô tô thì sao? Chỉ cần tắc đường là đứng im, tài xế sẽ phải ngồi và đếm từng số một. Theo số liệu vào năm 2024, Việt Nam có đến 70 triệu chiếc xe máy đang chạy khắp nơi, chiếm đến 95% phương tiện cá nhân. Xe máy đúng là vua của những con đường. Tiếp đến, xe máy giá rẻ hợp với túi tiền của người Việt Nam. Thu nhập bình quân của người Việt Nam mua xe máy tương đối dễ dàng, còn mua ô tô bây giờ ngày càng phổ biến, nhưng đó vẫn là một giấc mơ với nhiều người. Một chiếc xe máy chỉ tốn khoảng trên dưới 20 triệu đồng là loại tốt có thể chạy được, trong khi xe ô tô rẻ nhất cũng vài trăm triệu đồng. Chưa kể xăng xe, bảo dưỡng, sửa chữa cho xe máy rẻ hơn nhiều. Và nhà nào có ô tô hầu như cũng có một vài chiếc xe máy. Xe máy không chỉ dùng để đi lại mà còn là một người bạn rất đa năng. Bạn đã bao giờ thấy một chiếc xe máy chở được cả một chiếc tủ lạnh hay chưa? Hay cả gia đình 3 người thêm giỏ rau, bình nước ngồi gọn trên một chiếc xe máy. Xe máy ở Việt Nam không khác gì siêu nhân. Anh nghe xe ôm, chị bán hàng rong, shipper đều sống nhờ xe máy. Theo khảo sát của Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam vào năm 2024, hơn 60% người Việt dùng xe máy để đi làm, chở hàng và thậm chí là để đi phượt. Còn tại sao xe Honda lại là vua của các loại vua? Thì chúng ta cần phải ngược về thời gian một chút. Vào những năm 1950, 1960, xe máy ở Việt Nam là thứ hiếm có. Ở Sài Gòn, những chiếc xe máy cũng đã xuất hiện ở những con phố, tiếng động cơ vang lên. Những chiếc xe này không chỉ để đi lại mà còn là dấu hiệu của sự giàu sang. Một chiếc xe thời đó có giá vài cây vàng, đủ để mua đất, xây nhà, nên với người dân bình thường, chúng đúng là giấc mơ. Ở miền Bắc thì xe máy hiếm hơn nhiều. Người ta thường đi xe đạp, hoặc nếu có điều kiện thì dùng xe đạp để chở hàng. Kinh tế khó khăn khiến xe máy là thứ thường chỉ được nghe qua lời kể của người khác. Sau năm 1975, khi đất nước thống nhất, xe máy cũng tiếp tục khan hiếm. Một vài chiếc xe cũ như Vespa, Honda từ thời chiến tranh được giữ lại, hoặc là xe nhập lậu từ Thái Lan, Nhật Bản cũng xuất hiện. Nhưng giá thì cao ngất ngưởng, phụ tùng khó tìm, sửa chữa thì đúng là một trò chơi may rủi. Thị trường xe máy lúc này giống như một bức tranh nhạt nhòa và thiếu sức sống. Người dân khát khao một phương tiện vừa rẻ, vừa bền, vừa dễ dùng. Và mọi thứ đã thay đổi vào những năm 1990. Việt Nam mở cửa kinh tế, đời sống người dân khá lên và nhu cầu đi lại tăng vọt. Với dân số hơn 80 triệu người vào thời điểm ấy, Việt Nam trở thành mỏ vàng cho các hãng xe máy. Các thương hiệu Nhật Bản như là Yamaha, Suzuki và Honda bắt đầu nhảy vào, cạnh tranh với xe máy giá rẻ từ Trung Quốc. Xe Trung Quốc đúng là rẻ, chỉ bằng khoảng một nửa giá xe Nhật, nhưng chất lượng thì thua xa. Mua về chạy một thời gian là hỏng, từ lốp cho đến động cơ, khiến người dùng chỉ còn biết thở dài. Và đây chính là thời điểm vàng để Honda bước lên sân khấu và làm nên lịch sử của mình. Honda chính thức đặt chân vào Việt Nam vào năm 1996, nhưng nếu lùi lại xa hơn, Honda đã lấp ló ở miền Nam từ những năm 1960. Khi đó, những chiếc xe Honda được nhập về qua quân đội hoặc là người nước ngoài. Chúng nổi tiếng vì nhỏ gọn, bền bỉ và tiết kiệm xăng. Sở hữu một chiếc Honda thời đó giống như sở hữu một chiếc ô tô sang trọng vào ngày nay, đi đâu cũng khiến người ta phải trầm trồ. Năm 1997, Honda tạo ra một cú nổ thực sự với chiếc Honda Dream nhập khẩu từ Thái Lan. Việt Nam quen gọi là Gem. Chiếc xe này có thiết kế sang trọng, động cơ mạnh mẽ so với thời điểm bấy giờ và độ bền khiến ai cũng phải gật gù. Nhưng giá thì đúng là một giấc mơ. Một chiếc xe như vậy có giá khoảng 2.000 đô, tương đương với việc xây được một căn nhà, thậm chí là mua được vài suất đất. Người ta gọi nó là giấc mơ Thái vì sự đẳng cấp và chất lượng vượt trội. Dù đắt, xe Gem vẫn bán chạy như tôm tươi, trở thành biểu tượng của sự thành đạt. Honda nhanh chóng nhận ra rằng để thực sự chinh phục người Việt, họ cần một chiếc xe rẻ hơn, phù hợp hơn với số đông. Và họ ra mắt Way, một chiếc xe số được thiết kế phù hợp cho người Việt Nam. Xe nhỏ gọn, dễ chạy trong phố đông, đường quê cũng vậy và trở thành lựa chọn lý tưởng cho mọi gia đình. Xe Way nhanh chóng trở thành vua xe số, bán ra hàng trăm ngàn chiếc mỗi năm và đã đè bẹp xe Trung Quốc. Vậy Honda đã làm gì để trở thành hãng xe máy số 1 Việt Nam, bỏ xa mọi đối thủ? Có một vài lý do như thế này. Đầu tiên là Honda hiểu rõ người Việt có nhu cầu đa dạng. Sinh viên cần xe rẻ để đi học, chị em văn phòng muốn xe thời trang để đi làm, anh em biker thì thích xe mạnh mẽ để thể hiện cá tính. Vì thế Honda tạo ra một gia đình xe của Honda phù hợp với nhiều người. Sau Honda Way, họ liên tục tung ra những dòng xe đình đám. Năm 2007,
Honda Airblade ra mắt và làm cả thị trường chao đảo với thiết kế nam tính, động cơ 125 phân khối mạnh mẽ và công nghệ tiết kiệm xăng. Airblade đã trở thành niềm ao ước của giới trẻ. Nó xóa tan định kiến rằng xe ga sẽ rất ngốn xăng và khiến các đối thủ, trong đó có Nuvo, phải ngậm ngùi. Năm 2011, Vision xuất hiện, một chiếc xe ga giá rẻ, nhẹ nhàng, thời trang, rất được các bạn nữ yêu thích. Vision đã nhanh chóng dẫn đầu phân khúc xe ga, bán ra hàng trăm ngàn chiếc mỗi năm. Cho những ai muốn sang trọng thì đã có Honda SH với thiết kế đẳng cấp và công nghệ hiện đại. Còn với những người đam mê tốc độ, Winner X là một lựa chọn hoàn hảo, cạnh tranh trực tiếp với Exciter trong phân khúc xe côn tay. Mỗi chiếc xe của Honda đều được thiết kế dựa trên thói quen và nhu cầu của người Việt. Từ xe số dễ chạy, xe ga thời thượng đến xe côn tay mạnh mẽ, Honda không chỉ bán xe mà còn nhắm đúng vào nhu cầu của người Việt. Honda xây dựng một mạng lưới phân phối và bảo hành khủng chưa từng có. Tính đến năm 2024, Honda có hơn 800 đại lý head và hàng trăm trung tâm bảo hành trên khắp Việt Nam. Bạn đi bất kỳ đâu cũng thấy biển hiệu Honda đỏ rực. Trong khi đó, Yamaha chỉ có khoảng hơn 200 đại lý, Suzuki và SYM thì ít hơn nữa. Dịch vụ hậu mãi của Honda cũng là điểm cộng lớn. Phụ tùng dễ tìm, giá rẻ và đội ngũ kỹ thuật được đào tạo tốt. Xe hỏng chỉ cần chạy ra head gần nhất hoặc cửa hàng sửa xe gần nhất, mọi thứ sẽ được xử lý nhanh gọn. Điều này khiến người dùng luôn cảm thấy yên tâm khi chọn Honda, trong khi các hãng khác khó mà theo kịp. Honda không chỉ bán xe, họ còn xây dựng một thương hiệu gắn bó với người Việt. Từ những ông cụ cao tuổi cho đến những cô gái mới lớn hay những anh chàng biker, ai cũng tìm thấy một chiếc xe Honda phù hợp. Ở miền Nam, thậm chí người ta còn dùng từ Honda để chỉ xe máy nói chung. Nói chung, xe hai bánh mà gắn động cơ thường được gọi là Honda. Nó là biểu tượng của bền bỉ, tin cậy và phong cách sống. Những chiến dịch quảng cáo của họ như slogan nổi tiếng Tôi yêu Việt Nam với hình ảnh xe lướt qua ruộng lúa Cầu Tre đã chạm vào trái tim của người Việt. Họ không chỉ bán xe mà còn bán cả sự gắn kết. Bây giờ hãy cùng nhìn vào những con số khủng để thấy Honda thống trị thị trường xe máy Việt Nam như thế nào. Theo báo cáo mới nhất của Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam vào năm 2024, Honda chiếm hơn 81% thị phần xe máy tại Việt Nam, bỏ xa Yamaha hơn 15%, Suzuki chưa đầy 2%, SYM chỉ hơn 1% và Piaggio chưa đầy 0,5%. Năm 2024, Honda đã bán ra 2,15 triệu chiếc xe máy và tiếp tục tăng so với những năm trước đó, dù thị trường chịu ảnh hưởng từ xu hướng xe điện. Các mẫu xe bán chạy nhất gồm có Vision hơn nửa triệu chiếc, Way Alpha hơn 400.000 chiếc, Airblade gần 300.000 chiếc và Winner X gần 100.000 chiếc. Honda có những nhà máy tại Vĩnh Phúc và Hà Nam với tổng công suất 2,5 triệu xe mỗi năm. Riêng nhà máy tại Hà Nam sản xuất nửa triệu xe mỗi năm, đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu. So với các đối thủ, Honda gần như không có kẻ thù. Xe Trung Quốc từng làm mưa làm gió thập niên 2000, giờ gần như biến mất vì không cạnh tranh nổi với chất lượng và giá cả của Honda. Vậy họ đã đánh bại các đối thủ bằng cách nào? Trước hết, họ đọc vị người Việt tốt hơn bất kỳ ai. Khi xe máy Trung Quốc tràn vào với giá rẻ, Honda đã tung ra các hãng xe Way chỉ đắt hơn 20% nhưng bền gấp hàng chục lần. Yamaha có Nuvo từng rất hot, nhưng khi Airblade ra mắt với thiết kế mạnh mẽ và công nghệ tiết kiệm xăng, Nuvo nhanh chóng bị lãng quên. Suzuki và SYM cố gắng cạnh tranh ở phân khúc xe số giá rẻ, nhưng không thể so sánh với mạng lưới phân phối và danh tiếng của Honda. Piaggio thì chỉ tập trung vào dòng xe ga cao cấp, nhưng thị phần quá nhỏ bé vì giá cao và lại cũng không phù hợp với điều kiện ở Việt Nam, nhất là điều kiện vận hành. Nói tóm lại, Honda không chỉ cạnh tranh bằng sản phẩm mà bằng cách xây dựng niềm tin. Người Việt mua Honda vì họ biết xe sẽ bền, ít hỏng và dễ sửa. Đó là điều mà ít đối thủ nào làm được. Nhưng dù đang ở đỉnh cao, Honda cũng phải đối mặt với những thách thức mới. Xu hướng xe điện đang lên mạnh mẽ với các hãng nội địa như VinFast tung ra những mẫu xe điện giá rẻ, thân thiện môi trường. VinFast đã bán được hàng chục nghìn xe, nếu như không muốn nói là hàng trăm nghìn xe, chiếm khoảng 2% thị trường vào năm trước và dự kiến tăng trưởng mạnh trong 5 năm tới. Các hãng xe Trung Quốc thiên về điện cũng đang nhăm nhe quay lại với xe điện giá rẻ. Honda cũng đã ra mắt những mẫu xe điện của mình. Trong tương lai, dù xe điện hay công nghệ mới có lên ngôi, thì hiện tại Honda vẫn có chỗ đứng vững chắc nhờ sự gắn bó với người Việt. Hãy thử nghĩ mà xem, còn gì thân thuộc hơn hình ảnh một chiếc Way Alpha chở gia đình trên một đường quê hay một chiếc Airblade lướt qua phố đêm. Đó chính là phần của Honda, một thương hiệu không chỉ bán xe mà còn chở theo giấc mơ của rất nhiều người Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.